Hello mọi người đã đến với kênh Admin Review của mình. Kết thúc tập trước, sau khi đánh bại Tần Pháp, vì lý do hắn dám sỉ nhục tổ phụ của mình, nên Thạch Hạo đã có ý định phế đi tu vi của hắn. Đúng lúc này thì Tần Hạo xuất hiện ngăn cản lại hành động đó của Thạch Hạo. Tần Hạo cầm chiến mâu trong tay chỉ về hướng Thạch Hạo nói, thả Tần Pháp ra. Thấy người em này của mình, Thạch Hạo yên lặng một chút rồi hỏi, ngươi muốn động thủ với ta sao? Nếu ngươi muốn đánh một trận, thì ta muốn hỏi ngươi một chuyện. Trước kia ngươi có gặp qua một ông lão cụt tay không? Thạch Hạo hỏi xong, Tần Hạo cũng không có trả lời, nó chỉ nói trước tiên thả Tần Pháp ra, còn những chuyện khác thì nói sau. Thấy thế, Thạch Hạo cũng không có nói nhiều, nó liền hướng Tần Hạo nói, ngươi ra tay đi, sau đó thì thu lại chiến y bất diệt kim thân. Phía đối diện, Tần Hạo cũng thu lại chiến y màu bạc của mình, rồi vung một quyền hướng phía Thạch Hạo đánh tới. Đối mặt với quyền này, Thạch Hạo chỉ tiện tay vung ra một chưởng chắn ở trước người. Thế mà đã nhẹ nhàng hóa giải một quyền kia của Tần Hạo, không những thế lực phản chấn còn làm cho Tần Hạo lui lại về sau mấy bước. Mới quyền đầu đã rơi xuống hạ phong, cũng khiến cho Tần Hạo có chút thất kinh, nhưng ngay sau đó toàn thân hắn phát ra những ánh sáng màu bạc, rồi lần nữa lại công kích tới Thạch Hạo. Về phía Thạch Hạo, thì hắn vẫn dùng bàn tay chắn trước người như trước, mặc cho công kích lần này của Tần Hạo rất mạnh, nhưng cũng không chạm được đến người của hắn. Lần này, lại bị thu thiệt làm cho Tần Hạo lảo đảo lui lại, không còn ý định ra tay nữa. Hắn cũng không ngờ là Thạch Hạo lại mạnh đến như vậy. Không cam chịu thua thiệt, Tần Hạo lại cầm chiến mâu chỉ thẳng Thạch Hạo nói, có dám tái chiến một trận nữa với ta không? Biết thằng em mình là ngựa non háu đá, nên lần này Thạch Hạo cũng không có nương tay nữa. Nó liền lấy ra thần khí chứng quốc của Thạch tộc, thần khí vừa ra, lưỡi kích cùng thần kích từ màu đen thui biến thành vàng óng, thần lực theo đó tăng vọt lên. Rồi Thạch Hạo dùng toàn lực đâm mạnh xuống đất, khiến mặt đất ở đây lập tức vỡ nát. Uy lực của một kích này trực tiếp chấn bay Tần Hạo cùng hai lão già bên cạnh ra bên ngoài. Lúc này, sau khi ổn định lại thân hình, hai lão già bên cạnh Tần Hạo liền khởi động trận pháp để đối phó với Thạch Hạo. Trận pháp vừa được kích hoạt thì có một ánh sáng ngút trời bao trùm nơi đây. Ánh sáng vừa xuất hiện, Thạch Hạo liền cảm thấy thanh thần kích của mình muốn thoát ra khỏi tay bay về phía ngọn núi Ngũ Hành. Thấy vậy, Thạch Hạo liền thu thanh thần kích của mình lại. Vừa thu xong thanh thần kích, thì bên ngoài lại xuất hiện thêm một lão già tóc trắng. Lão nhìn Thạch Hạo bằng nửa con mắt rồi nói, thả Tần Pháp ra. Nhớ năm đó, ông nội ngươi tại đây bị ta đánh cho máu phun xối xả, không ngờ hôm nay cháu hắn cũng chạy tới đây. Thạch Hạo nghe thấy lão già này nói thế thì đùng đùng nổi giận, hắn nói lão già này tu hành hơn 100 năm, đánh bại ông nội nó là bình thường, hôm nay nó sẽ thay ông nội ra tay đánh cho lão răng rơi đầy đất. Dứt lời, Thạch Hạo đã hòa vào làm một với bất diệt kim thân, rồi hắn hóa thân thành côn bằng, nhằm thẳng hướng lão già đánh tới. Va chạm vừa xảy ra, trên trời đã văng tung tóe tiên huyết, bả vai của lão già bị Thạch Hạo đánh cho thiếu chút nữa nổ nát, còn bản thân Thạch Hạo thì bị phản chấn, nên miệng phun ra một ngụm máu. Nghĩ tới việc ông nội bị lão già này đánh, khiến Thạch Hạo càng điên cuồng công kích. Sau một hồi, Thạch Hạo cũng sử dụng bảo thuật côn bằng chân chính để đánh với lão già này. Sau đòn giao phong chân chính này, lão già kia bị đánh cho bay ngược ra ngoài, cả người toàn là máu, thân thể gần như là rách toát. Thạch Hạo thì thương thế nhẹ hơn, nó chỉ phun ra một ngụm máu, rồi sau đó liền vụt đến tóm lấy cổ lão già này, cho lão ăn một cái tát, khiến lão bay thẳng ra ngoài, nện thẳng lên trên vách đá. Đúng vào lúc đó, khe núi mà lão già vừa nện vào bắt đầu mở ra, hiển lộ ra một sơn cốc bên trong đó. Thế, Thạch Hạo liền tóm lấy lão rồi rất nhanh tiến vào trong khe núi. Trên đường vác lão già này vào trong, Thạch Hạo cũng biết được lão già này tên là Tần Trạm, cũng là một kỳ tài của Tần tộc. Tuy thương thế của Tần Trạm rất nặng, nhưng mà hắn vẫn còn châm chọc được Thạch Hạo, hắn nói Thạch Hạo còn mạnh hơn cả ông nội cụt tay của hắn nữa. Nghe thấy lão già này nói vậy, Thạch Hạo liền cho hắn ăn thêm một cái tát nữa, khiến thân thể Tần Trạm bay ra, nện thẳng lên trên vách sơn cốc. Mặc dù bị đánh cho bầm dập như thế, những lão già này vẫn không ngừng khiêu khích Thạch Hạo ra tay. Thạch Hạo cũng đang tức giận vụ hắn đánh ông nội mình nên cũng tẩm quất cho tên Tần Trạm ngày một hồi nữa, làm cho hắn gãy không ít xương sườn. Như kiểu bị đánh chưa đủ, nên Tần Trạm vẫn khiêu khích Thạch Hạo tiếp. Hắn nói, nếu có gan thì đánh lão tiếp đi, nếu không thì sẽ không còn cơ hội nữa. Nghe Tần Trạm nói vậy, Thạch Hạo liền sử dụng luôn pháp môn côn bằng đánh cho hắn một phát, lập tức các khớp xương trong cơ thể Tần Trạm liền vỡ vụn. Nhưng điều làm Thạch Hạo thấy quái dị là từ trong những khớp xương vỡ vụn đó lại chảy ra huyết dịch ánh sáng 5 màu. Dần dần từ trong ánh sáng 5 màu này lại hình thành nên những phù văn, sau đó nó tạo nên một màn ánh sáng bao phủ lấy Tần Trạm ở bên trong. Đúng lúc này thì Tần Trạm lại càng gào to hơn, hắn nói Thạch Hạo là tên vắt mũi chưa sạch, mau tiếp tục ra tay đánh hắn nữa đi. Nghe thấy lão già này kêu gào sốt sắng như vậy, Thạch Hạo cũng đã đoán được, hắn muốn lợi dụng sức mạnh của mình để tiến hành đột phá thân thể.
Giờ khắc này, Thạch Hạo cũng không có nương tay nữa, một con côn bằng từ trong lòng bàn tay nó hiện ra, sau đó chui vào trong huyết thanh kỳ, rồi xuyên thủng màn ánh sáng đang bao bọc Tần Trạm. Lúc này thấy biến dị phát sinh, làm Tần Trạm có chút hoảng sợ. Hắn phát hiện, trong cơ thể mình có rất nhiều nguồn sức mạnh toàn bộ đều nổ tung, không chỉ vậy, mà còn hơn trăm tòa trận pháp được khắc trong máu thịt cũng đang nhanh chóng lùi tàn. Trong lúc kích nổ các nguồn sức mạnh trong cơ thể Tần Trạm, Thạch Hạo lại cảm ngộ được các ký hiệu trong huyết dịch kỳ, thế nên nó liền nhanh chóng thu gom tất cả huyết dịch này lại, thì phát hiện đó chính là một môn bí pháp cao cấp của Tần tộc, có tên là Ngũ Hành Niết Bàn.